Liên quan đến cuộc khủng hoảng ở Ukraine, NATO tuyên bố gì sau quyết định rút quân của Nga ở Kherson? Truyền thông Nga nêu lý do Moscow đưa ra quyết định khó khăn này. Tướng Mỹ và tướng Nga nói về thương vong của quân Nga, Ukraine trong xung đột. Moscow lên tiếng về cáo buộc Triều Tiên gửi vũ khí cho Nga. Ở diễn biến khác, ông Biden khẳng định có ý định tái tranh cử tổng thống. Hơn 3 vạn quân Mỹ, Nhật tham gia tập trận quy mô lớn bảo vệ các đảo xa. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu hôm 9 tháng 11 đã ra lệnh cho quân đội rút khỏi hữu ngạn sông Dnipro ở Kherson. Theo Reuters, đây là một bước lùi đáng kể và có thể là bước ngoặt của cuộc xung đột. Trước động thái này, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm 9 tháng 11 đã ca ngợi các lực lượng Ukraine vì khả năng giải phóng lãnh thổ đất nước. Phát biểu tại phố Downing, nơi Tổng thư ký NATO gặp gỡ Thủ tướng Anh Rishi Sunak, ông nói, thật đáng khích lệ khi thấy các lực lượng Ukraine có thể giải phóng thêm lãnh thổ Ukraine. Những chiến công, những thành quả mà lực lượng vũ trang Ukraine đang đạt được thuộc về những người lính Ukraine dũng cảm. Đồng thời, sự hỗ trợ mà họ nhận được từ Vương quốc Anh, từ các đồng minh và đối tác NATO cũng rất cần thiết, ông Stoltenberg nói thêm. Theo người đứng đầu NATO, Ukraine không nên đánh giá thấp Nga. Họ vẫn có khả năng quay trở lại. Chúng tôi đã thấy các máy bay không người lái và các cuộc tấn công bằng tên lửa. Điều này cho thấy Nga vẫn có thể gây ra nhiều thiệt hại. Ông Stoltenberg nói trong một cuộc phỏng vấn với Sky News. Các nước thành viên NATO luôn khẳng định không can dự vào xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, Liên minh quân sự vẫn cung cấp vũ khí cho Ukraine kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở nước hàng xóm. Theo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga Sergei Shoigu, NATO cũng đã xây dựng lực lượng dọc theo biên giới phía Tây của Nga với hơn 30.000 quân. Theo Reuters, trước động thái rút quân của Nga, phía Kiev vẫn phản ứng một cách thận trọng và cho rằng một số lực lượng Nga vẫn đang ở Kherson và người Nga vẫn đang điều động quân đội đến khu vực. Cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine, ông Oleksiy Arestovych cho biết, quân đội Nga đang rời đi, nhưng không nhiều nếu nói đây là một cuộc rút quân toàn bộ. Lực lượng Moscow hiện đang di chuyển rất chậm. Chúng tôi không biết kế hoạch của Moscow là gì và liệu họ có tiếp tục tấn công hay duy trì quân lực tại thành phố Kherson hay không, ông Arestovych nói. Thành phố Kherson là thủ phủ duy nhất mà Nga giành được kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt vào tháng 2, và nơi đây cũng là tâm điểm của các cuộc phản công Ukraine. Thành phố là nơi án ngữ cả tuyến đường bộ duy nhất đến bán đảo Crimea mà Nga sáp nhập vào năm 2014, lẫn cửa sông Dnipro, con sông chia cắt Ukraine. Các quan chức thành phố do Nga bổ nhiệm đã sơ tán hàng chục nghìn dân thường trong những tuần gần đây. Kherson là thành phố chính của khu vực cùng tên, một trong 4 khu vực mà Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố vào tháng trước rằng sẽ được sáp nhập vào Nga mãi mãi. Theo hãng tin Sputnik, Nga đã rút quân khỏi khu vực hữu ngạn sông Dnipro và hình thành các vị trí phòng thủ ở tả ngạn sông ở tỉnh Kherson, Ukraine. Nhưng điều gì đã thúc đẩy Moscow đưa ra quyết định này? Sputnik đã nêu ra 3 lý do. Tướng Sergei Shoigu là người đứng đầu lực lượng Nga tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Theo Sputnik, ông chưa bao giờ che giấu tình hình rất khó khăn ở mặt trận Kherson. Vào ngày 18 tháng 10, chỉ 10 ngày sau khi được bổ nhiệm là chỉ huy, viên sĩ quan đã nhấn mạnh các cuộc tấn công của Ukraine theo hướng Kherson nhằm đẩy lực lượng Nga khỏi hữu ngạn sông. Viên chỉ huy chỉ ra các cuộc tấn công bằng HIMARS đã phá hủy cầu Antonovsky, núi hai bờ của sông Dnipro. Nhà máy thủy điện Kakhovskaya gần đó cũng bị hư hại, làm việc di chuyển và cung cấp nhu yếu phẩm bị gián đoạn. Theo tướng Nga, Moscow có thông tin rằng Kiev đang có kế hoạch nã tên lửa vào đập Kakhovskaya cũng như vào thành phố Kherson. Kiev đã bác bỏ cáo buộc này.
Ông Surovikin cho biết vào thời điểm đó, các kế hoạch và hành động tiếp theo của lực lượng Nga sẽ phụ thuộc vào tình hình chiến thuật quân sự. Ông nhấn mạnh Nga sẽ ưu tiên đảm bảo tính mạng của người dân và quân Nga, không loại trừ những quyết định khó khăn. Theo Sputnik, có 3 lý do đứng sau quyết định rút quân của Nga. 1. Đó là sự cần thiết về chiến thuật. 2. Đảm bảo sự an toàn cho người dân. Và 3. Liên quan đến những chiến thuật trước đây của các chỉ huy Nga trong lịch sử. Về lý do đầu tiên, hôm 9 tháng 11, phát biểu với Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu, tướng Surovikin cảnh báo rằng sẽ có thêm mối đe dọa với người dân và khả năng lực lượng Nga ở hữu ngạn bị cô lập hoàn toàn. Trong điều kiện này, phương án thích hợp nhất là thiết lập phòng thủ dọc theo sông Dnipro, ông Surovikin nói. Quan trọng nhất là chúng tôi sẽ đảm bảo an toàn cho binh sĩ và cả dân thường, vị tướng Nga nhấn mạnh. Về lý do thứ hai, mối nguy hiểm đối với người dân. Theo Sputnik, lo ngại này không phải là xa vời. Trong giai đoạn đầu của chiến dịch quân sự, theo Nga, hàng nghìn người đã thiệt mạng hoặc bị thương ở nhiều khu vực sau khi các lực lượng Ukraine tấn công. Sputnik cho rằng, bằng cách rút khỏi hữu ngạn sông Dnipro, các lực lượng Nga đã ra dấu hiệu từ chối cuộc giao tranh đầy đau thương. Hãng tin Nga cũng nhắc lại cuộc sơ tán dân thường diễn ra trước đó. Trong phát biểu hôm 9 tháng 11, tướng Surovikin báo cáo rằng hơn 115.000 người đã được sơ tán, đưa đến Crimea và các khu vực khác sâu hơn bên trong nước Nga. Theo Sputnik, chiến lược di tản và thiết lập tuyến phòng thủ cho thấy Nga không quan tâm đến những chiến thắng giòn giã và rằng Moscow sẽ không khuất phục trước những nỗ lực của phương Tây. Lý do thứ ba, tướng Surovikin hôm 9 tháng 11 khẳng định rút lui là một quyết định đầy khó khăn. Theo Sputnik, trong bối cảnh chiến lược và lịch sử, việc kéo quân sang tả ngạn sông có thể nói là dựa trên lợi ích rộng lớn hơn. Đó là chiến thắng cuộc chiến ủy nhiệm do phương Tây tuyên bố chống lại Nga. Sputnik nhắc lại các sự kiện lịch sử cho thấy các vị chỉ huy Nga trong lịch sử cũng đã từng ra lệnh cho quân rút lui khi cần thiết. Tuy nhiên, họ không bao giờ đánh mất mục tiêu chiến lược. Sputnik sau đó nhấn mạnh các cuộc khủng hoảng về chính trị, kinh tế, xã hội mà các nước châu Âu, Mỹ, những quốc gia ủng hộ Ukraine đang vấp phải. Đồng thời, hãng tin cho biết Nga vẫn đủ năng lượng và nguồn lương thực để vượt qua mùa đông sắp tới. Không có gì được hoàn thành trong vội vàng, để chiếm một pháo đài không khó, nhưng để giành chiến thắng một chiến dịch mới gian nan. Và vì thế, bạn không cần phải xông pha và tấn công, mà cần nhẫn nại và thời gian. Sputnik trích một đoạn trong tác phẩm nổi tiếng Chiến tranh và Hòa bình để kết thúc bài báo. Reuters dẫn lời một vị tướng hàng đầu của Mỹ hôm 9 tháng 11, ước tính hơn 100.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng và bị thương trong giao tranh ở Ukraine. Trong khi đó, đài RT dẫn lời tướng Nga Sergei Surovikin thông báo quân đội Ukraine đã bị tổn thất nặng nề sau cuộc phản công trong những tháng gần đây. Một vị tướng hàng đầu của Mỹ hôm 9 tháng 11 ước tính hơn 100.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng và bị thương ở chiến trường Ukraine, đồng thời nói thêm các lực lượng vũ trang của Ukraine cũng có thể chịu mức thương vong tương tự trong giao tranh. Reuters không thể xác minh độc lập các ước tính về thương vong trên. Nhận xét của tướng Milley cho thấy ước tính thương vong cao nhất của Mỹ cho đến nay trong xung đột kéo dài gần 9 tháng. Giữa lúc ấy, Ukraine và Nga được cho là sẽ đối mặt vô vàn những khó khăn trong các cuộc giao tranh trong mùa đông, mà chuyên gia nhận định sẽ tạo cơ hội cho các cuộc đàm phán diễn ra. Khi được hỏi về triển vọng ngoại giao ở Ukraine, tướng Milley lưu ý rằng trong Thế chiến thứ nhất, việc các bên từ chối đàm phán ở giai đoạn đầu đã gây ra bao đau khổ cho người dân, dẫn đến hàng triệu người thương vong. Mặt khác, đài RT dẫn lời tướng Sergei Surovikin, chỉ huy chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine cho rằng quân đội Ukraine đã bị tổn thất nặng nề sau cuộc phản công trong những tháng gần đây. Tuyên bố hôm 9 tháng 11, ông nói ước tính các lực lượng của Kiev đã mất hơn 12.000 binh sĩ chỉ trong tháng 10, trong khi hơn 200 xe tăng và 800 xe bọc thép khác cũng như 18 máy bay chiến đấu bị phá hủy. Trong khi đó, ông cho biết tổn thất của Moscow thấp hơn từ 7 đến 8 lần. Trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến tháng 10, chỉ riêng các cuộc tấn công Ukraine ở khu vực Kherson đã khiến Kiev thiệt hại hơn 9.500 người, ông Surovikin cho biết. Gần đây, Triều Tiên đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc của Mỹ cho rằng nước này cung cấp khí tài quân sự và đạn pháo cho Nga sử dụng trong cuộc xung đột ở Ukraine. Bình Nhưỡng đồng thời khẳng định hoàn toàn không có kế hoạch cho việc này. Về phía Nga, Moscow hôm 9 tháng 11 cũng lên tiếng về thông tin trên theo Reuters.
Nga hôm thứ Tư 9 tháng 11 bác bỏ thông tin cho rằng Triều Tiên đang cung cấp vũ khí cho Nga, nói rằng những tuyên bố này là hoàn toàn sai lầm. Chúng tôi cũng nghe nói rằng Washington thông báo có kế hoạch áp đặt các biện pháp trừng phạt bổ sung đối với Bình Nhưỡng, nhưng đến nay vẫn chưa có bằng chứng nào viện dẫn cho các tuyên bố của Mỹ và không thể nào để chuyện đó xảy ra. Tất cả những gì người đại diện chính phủ Mỹ nói đều là những lời nói dối từ đầu đến cuối. Reuters dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova cho hay. Trước đó, thư ký báo chí Lầu Năm Góc, chuẩn tướng Pat Ryder nói với báo giới hôm 8 tháng 11 rằng, như đã nhấn mạnh, chúng tôi có thông tin là Triều Tiên đang bí mật cung cấp cho Nga một số lượng lớn đạn pháo. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi tình hình đó. Tuy nhiên, vị quan chức từ chối bình luận về việc Nga đã nhận được các lô hàng hay chưa. Tuần trước, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói rằng Triều Tiên đang cố che giấu lô hàng dưới vỏ bọc được gửi từ Trung Đông hoặc Bắc Phi thay vì Triều Tiên. Sau khi xung đột ở Đông Âu nổ ra, Triều Tiên vẫn duy trì quan hệ chặt chẽ với Nga và là một trong số ít quốc gia công nhận nền độc lập của các khu vực ly khai ở Ukraine. Nước này đồng thời bày tỏ công khai ủng hộ việc Nga tuyên bố sáp nhập vùng lãnh thổ của Ukraine. Liên quan đến ngôi sao bóng rổ Mỹ Brittney Griner, vốn bị bắt và kết án ở Nga vì tội vận chuyển chất cấm, Nga vừa qua đã chuyển cô tới nhà tù biệt lập để thi hành bản án 9 năm tù. Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 9 tháng 11 cam kết sẽ đưa nữ vận động viên về nước. Reuters dẫn lời Tổng thống Biden nói trước báo giới rằng ông hy vọng sau cuộc bầu cử giữa kỳ, Tổng thống Nga Putin sẽ sẵn sàng nói chuyện nghiêm túc hơn về việc trao đổi tù nhân. Đại diện của ngôi sao bóng rổ Lindsay Colas cho biết không rõ nơi ở hiện tại hay tình hình sức khỏe của Brittney Griner khi cô bị chuyển tới nhà tù mới ở Nga. Theo CNN, nhà giam biệt lập là khu giam giữ được xây dựng ở khu vực hẻo lánh, thường là một hòn đảo hoặc lãnh thổ xa xôi của Nga. Hồi cuối tháng 10, một tòa án Nga ra phán quyết 9 năm tù đối với ngôi sao bóng rổ về tội vận chuyển chất cấm vào Nga. Nhà Trắng chỉ trích phán quyết của Nga, khẳng định cô bị giam trái phép. Theo Cố vấn An ninh Quốc gia Jay Sullivan, Tổng thống Biden từng nhấn mạnh Griner cần được trả tự do ngay lập tức. Ngoài ra, Tổng thống Biden hôm 9 tháng 11 cho biết ông dự định tái tranh cử và có khả năng đưa ra quyết định cuối cùng vào đầu năm sau. Reuters cho biết, chủ nhân Nhà Trắng khẳng định quyết định của ông không liên quan đến bất kỳ thông báo nào từ đối thủ năm 2020 của ông, cựu Tổng thống Donald Trump. Việc ông Biden có tái tranh cử hay không luôn là mối quan tâm của nhiều người. Ý định của chúng tôi là tôi sẽ tái tranh cử, rốt cuộc thì đây sẽ là một quyết định gia đình. Ông Biden nói với báo giới tại Nhà Trắng. Ngoài ra, nói về cuộc bầu cử giữa kỳ, ông Biden hôm 9 tháng 11 cho biết, tôi nghĩ hôm qua là một ngày tốt lành đối với nền dân chủ của chúng ta. Ông nói thêm rằng, tôi nghĩ chúng tôi sẽ vẫn làm tốt, dẫu việc mất ghế tại Hạ viện lẫn Thượng viện là điều vô cùng đau đớn. Một số đảng viên đảng Dân Chủ có năng lực đã không giành chiến thắng vào đêm qua. Họ đã có một đêm chiến đấu vô cùng mạnh mẽ. Riêng đối với đảng Dân Chủ tại Hạ viện, chúng tôi mất ghế ít hơn so với bất kỳ cuộc bầu cử giữa kỳ nào trong 40 năm qua. Theo kết quả sơ bộ, hiện đảng Cộng Hòa đang có khả năng nắm quyền kiểm soát Hạ viện, nhưng quyền kiểm soát của Thượng viện vẫn chưa được xác định do chưa có kết quả sơ bộ tại 3 cuộc đua khốc liệt nhất. Ông Biden nói rằng ông đã chuẩn bị làm việc cùng với đảng Cộng Hòa. Ở diễn biến khác, lực lượng phòng vệ Nhật Bản và quân đội Mỹ hôm nay 10 tháng 11 đã bắt đầu cuộc tập trận chung quy mô lớn, rèn luyện kỹ năng chiến đấu, bảo vệ các đảo xa của Nhật Bản. Theo Kyodo, cuộc tập trận mang tên Kinsword có sự tham gia của khoảng 26.000 quân nhân của lực lượng phòng vệ Nhật Bản, còn phía Mỹ có khoảng 10.000 quân nhân. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết các cuộc tập trận mô phỏng quá trình bảo vệ các đảo xa tập trung ở đảo Tokunoshima thuộc tỉnh Hiroshima. Tổng cộng 4 tàu chiến và 2 máy bay từ Úc, Canada và Anh cũng sẽ tham gia cuộc tập trận. Từ Nhật Bản và Mỹ có khoảng 20 và 10 tàu cùng khoảng 250 và 120 máy bay sẽ tham gia. Theo Bộ Quốc phòng Nhật Bản, các cuộc tập trận nhằm tăng cường khả năng răn đe và phản ứng của các lực lượng Mỹ và Nhật Bản trong việc đối phó với các tình huống bất ngờ. Cuộc tập trận kéo dài đến ngày 19 tháng 11. Đây là cuộc diễn tập thực địa thứ 16 liên tiếp. Các nhà quan sát từ Úc, Canada, Pháp, Ấn Độ, New Zealand, Philippines, Hàn Quốc, Anh và NATO được mời tham dự. Thông cáo báo chí của Bộ Chỉ huy Liên quân Nhật Bản cho biết,
Trước đó, Nhật Bản và Mỹ ngày 5 tháng 11 đã tiến hành cuộc tập trận không quân chung với sự tham gia của các máy bay chiến đấu trong vùng trời trên biển Hoa Đông phía tây bắc đảo Kyushu của Nhật Bản. Thưa quý vị, một năm sau khi chính quyền Taliban tiếp quản, nhiều người dân Afghanistan cho biết tình hình an ninh đã được cải thiện. Dẫu vậy, việc tôn trọng quyền của phụ nữ là vấn đề đang gây nhiều tranh cãi. Mới đây, chính quyền Taliban vừa đưa ra thông báo xác nhận rằng phụ nữ Afghanistan sẽ bị hạn chế vào công viên công cộng trong thời gian tới. Hãng tin Reuters cho hay, thông báo ngày 9 tháng 11 không nêu rõ các hạn chế được áp dụng rộng rãi như thế nào hoặc chúng có ảnh hưởng đến quy tắc trước đây hay không. Tuy nhiên, quy tắc trước đó của Bộ Tuyên truyền và Thực thi Hành vi Đạo đức của Afghanistan quy định sẽ có những ngày nhất định mà phụ nữ được đến công viên. Reuters dẫn lời hai nhà điều hành công viên giải trí giấu tên cho biết họ đã được các quan chức Taliban yêu cầu không cho phép phụ nữ vào công viên. Được biết, kể từ khi tiếp quản Afghanistan vào năm trước, mặc dù khẳng định tôn trọng quyền phụ nữ theo luật Hồi giáo, nhưng chính quyền Taliban vẫn quy định phụ nữ không được rời khỏi nhà mà không có người thân là nam giới và phải che mặt. Phía Taliban cũng bị chỉ trích bởi có khả năng họ sẽ thay đổi quyết định mở cửa các trường trung học nữ sinh vào tháng 3 năm 2023, bất chấp lời nhắc nhở Afghanistan cần thay đổi quan điểm về quyền phụ nữ để các quốc gia phương Tây chính thức công nhận chính quyền này. Hãng tin Reuters cho biết chính quyền Taliban vẫn chưa phản hồi về yêu cầu bình luận về thông báo này. Kính thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng xin phép được khép lại tin nóng ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin gần nhất.